Kính thưa quý vị, tôi tên là Tâm Nguyễn từ trường Advanced Beauty College và Cal State Fullerton. Hôm nay quay lại với chương trình tài chính Money Smart. Hôm nay rất vui là có và vinh dự có một người khách đặc biệt và Tâm sẽ giới thiệu sau này. Today we have a very special guest. It's Dr. Debra Leahy, who's my special guest today for Money Smart and chương trình tài chính. Welcome, Dr. Leahy, to our program. Thank you, and may I extend to you a happy Lunar New Year. Yes, chúc mừng năm mới. Happy Lunar New Year to you too and Cal State Fullerton. Thưa quý vị, Dr. Debra Leahy là hiệu phó của International Programs tại Cal State Fullerton và cũng là một khoa trưởng về Extension Programs. Dr. Debra Leahy, welcome to Little Saigon, Orange County. You're one of the newer deans at Cal State Fullerton in the role of Associate Vice President of International Programs, along with our Dean of Extension Programs. Absolutely. Thank you for the warm welcome. Yes. First and foremost, I wanted to learn a little bit more about you in the audience. So you're new to Cal State Fullerton, new to California. Yes. Please share with us your background and where you came from. Absolutely. I myself am a first-generation college student. And for me, always, even from a young age, I felt like social mobility was important for me, but as much as I can pay it forward. And that's part of what brought me to Cal State Fullerton. Wonderful. Tiến sĩ Debra Leahy là một người đầu tiên trong gia đình của cô ta đã đi học ở đại học 4 năm và đối với cổ cái đó rất là quan trọng để có nhiều cơ hội hơn khi mình học cao học, và đấy cũng là trong cái giai đoạn của câu chuyện của cổ và từ đó mới đưa cổ tới ngày hôm nay đến với Cal State Fullerton. I would also add, from a young age, even though I didn't come from a well-traveled family, I've always been curious about how knowledge crosses borders. So I did study international higher education, and I'm bringing that together with my focus on adult learners, since I have always been an adult learner. When I saw the job opportunity at Cal State Fullerton, you can imagine my surprise, and even further, when I was offered the position, you can imagine my delight. Wonderful. Tiến sĩ Leahy nói là mặc dầu cô không phải từ một gia đình mà đã đi được nước ngoài và đi nhiều, cô ta luôn luôn nghĩ về hướng về nước ngoài và muốn tìm hiểu nhiều văn hóa và đa dân tộc. Hơn nữa là cô ta tiến sĩ Leahy đã rất là nghiên cứu nhiều về khi cổ học cao lên về mấy cái chương trình hợp tác quốc tế về international, cũng như là cái giai đoạn của trong cơ hội cổ đã nghiên cứu nhiều về khi mấy người mà lớn tuổi hơn để đi học. Thành ra khi cổ thấy một cái cơ hội ở Cal State Fullerton phối hợp cả hai để cổ làm hiệu phó và khoa trưởng, cổ rất là vui mừng để về đây. Yes. Thank you for sharing that background. You shared a little bit. What is your where did you live previously, and what education did you receive that is related to as part of your journey that brought you here today in terms of the international and adult learning? Absolutely. Yeah. So I lived in Boston. I lived north of Boston in a city called Salem, known for witch trials. Yeah. But what I did was I went to undergraduate college at Emerson College and studied English. And then got my more advanced degree also in English. And I was interested in post-colonial literature, so how do people and ideas move across borders. And then I was going to go into government work, so I also got a degree in public administration. But then I started teaching. And once you start teaching, you can't walk away from it. You want to be with the students, you want to pay it forward. So I got my doctorate degree in international higher education from Northeastern University. And that's what led me to be a leader in international higher education. Wonderful, what a great journey. Thanks for sharing. Tiến sĩ Leahy đã từng lớn lên ở khu vực Boston và một cái thành phố gần đó tên là Salem. Và hơn nữa, cổ đã học từ cử nhân tới thạc sĩ, tiến sĩ, thạc sĩ thì cổ đã học về English, về tiếng Anh. Ngoài ra, cổ cũng đã từng học về vấn đề chính phủ và
khi cổ đi học lên cao hơn tới vấn đề tiến sĩ, bằng tiến sĩ thì cổ đã học cái sự nghiên cứu về tất cả các cái ý tưởng, và khi nhiều cái ý tưởng từ một nước đi ra nước ngoài. Hơn nữa là cổ cũng khi trong cái giai đoạn và có cơ hội đi dạy ấy, và cổ rất là thích làm giảng viên và dạy trong các lớp, và cổ nói là mặc dầu cổ có cơ hội để đi làm việc với chính phủ Mỹ, cổ lại yêu thích tiếp xúc với sinh viên. Thành ra cổ nói khi mà đã đi đường đó thì cổ đã theo đuổi đường đó. Hơn nữa khi cổ đã đi học cao học tiến sĩ ở Northeastern về International Education thì cổ trở thành một người lãnh đạo về vấn đề hợp tác quốc tế. Thank you for sharing that. Recently, as you've moved here from Boston and gotten settled into your leadership role at Cal State Fullerton, you've had the chance to come down and visit the largest Vietnamese community in the world outside of Vietnam, here where most of our audience is from and where we're sitting today at Little Saigon TV. Please share with us your experiences and observations and thoughts of coming to Little Saigon. Yes, well, I have to thank you for introducing me very much so to the area. When I look at my role in delivering international higher education, part of what drew me to California was the diversity of regions and neighborhoods, and Little Saigon was the top of the list, easily. There's no doubt in my mind this is where our strategy begins. So being at the largest Asian Garden mall was very impressive to me, to see how the community members came together. I recall there was a visitor from a university there, and how the community members came together to support the advancement of education, what meant a lot to me. I was also fortunate enough to visit Advanced Beauty College, and it felt like social mobility was in the air, but also just an honor for culture and history and people's backgrounds and ideas of the world and the region, and it meant a great deal to me, and I want to do more. Tiến sĩ Leahy chia sẻ là cổ đã từng đến khu vực quận Cam, Little Saigon của mình. Cổ đã tham dự một vài sự kiện ở Phước Lộc Thọ, và một trong sự kiện đó là cổ đã được tiếp xúc với các người trong giáo dục. Và khi tiếp xúc với mọi người trong giáo dục, bà rất là vui và bà cảm nhận được cái sự quan trọng về lịch sử, văn hóa, ngôn ngữ vân vân. Bà nói là khi bà chọn đến Cal State Fullerton, và với cái vai trò của bà về làm khoa trưởng và phó hiệu trưởng, bà nói là bà rất là thích là cái khu vực của mình, miền Nam Cali rất là đa văn hóa, và trong nhiều cái văn hóa ở khu quận Cam ở miền Nam Cali, cô nói là cái khu Việt Nam mình, Little Saigon là đầu tiên và hàng đầu đối với Cal State Fullerton và đối với cái vai trò của bà. Thành ra bà rất là vui đã đến với Little Saigon. Hơn nữa bà cũng có một cơ hội tới thăm trường thẩm mỹ Advanced Beauty College, và bà cũng là đã keynote speaker từ một cái graduation ở tại trường, và cô được tiếp xúc với mấy anh chị mà đang học nail, chương trình nail, và bà cảm nhận được cái sự vui mừng của bà với một cái nơi tập hợp được về không chỉ là văn hóa, ngôn ngữ, về thành ra khi bà nhìn được thấy mấy cái hoạt động ở tại Phước Lộc Thọ cũng như là trường thẩm mỹ ABC, bà rất là vui. Đối với bà thì bà sẽ tiếp tục mong có nhiều dịp, cơ hội ở trong cộng đồng Việt Nam mình hơn, với cái vai trò của bà ở Cal State Fullerton để làm việc với cộng đồng Việt Nam chúng ta gần gũi hơn. Thank you so much for sharing your observations, your thoughts, and your commitment to diversity in Little Saigon. Absolutely. At this time, we're going to transition as we finish our first segment here. We'll take some time for our, is there any final words in this first segment that you'd like to share and leave the audience with? I would like to extend my willingness to get more involved. You know, I'm new to California, I'm new to Cal State Fullerton, but in Little Saigon, I feel like I would love to be involved in organizations that can advance education. My background in international education may position me well there, so I would encourage to reach out. Okay. Thưa quý vị, ai mà ở Little Saigon mà có hội về liên quan đến văn hóa, ngôn ngữ vân vân ở trong quận Cam, bà rất là vui mừng để hợp tác và sẵn sàng. Thành ra quý vị cứ việc liên lạc với tiến sĩ Debra Leahy, phó hiệu trưởng và trưởng khoa ở trường đại học Cal State Fullerton. Bà rất là mong muốn nghe từ quý vị, và xin cảm ơn quý vị.